Mình vừa mới xúc miệng với cả dầu dừa. Chia sẻ với mọi người những cái mà mình hay uống trong một ngày để cho mọi người có thể tham khảo luôn. Hôm nay nhà mình đã hết chanh vàng cho nên là mình không cho vào được. 80% phụ nữ Việt Nam vẫn không biết là mình đang bị suy giảm nội tiết tố. Đây, cái thuốc của mình. Ui. Cái trà này thì cái hương vị của nó rất là dễ uống. Xúc miệng với cả dầu dừa. Nhưng mà sau khi xúc miệng với cả dầu dừa ấy, thì mọi người nhớ là mình có nhổ trực tiếp vào cống nha, tại vì nó rất là dễ bị tắc cống, cho nên là mình sẽ mang ra thùng rác, mình nhổ vào một cái túi riêng và zip nó lại. Cái dầu dừa ấy thì nó sẽ có cái tác dụng làm cho cái hơi thở của mình nó được thơm hơn, răng trắng hơn, với cả là mình thấy là nó sẽ bảo vệ được cái men răng của mình tốt hơn. Từ lúc mà mình duy trì cái đấy thì mình cảm giác là răng miệng của mình trông nó cũng nâng tầm đấy, nên là mọi người có thể thử nha. Xin chào mọi người, nay Can đi học mà bố Kiên thì cũng đang đi giải quyết mấy cái công việc, cho nên là chúng mình sẽ cùng nhau loanh quanh một ngày ở nhà. Và trong video này hơn hết thì mình sẽ muốn chia sẻ với mọi người một cái chủ đề mà chính bản thân mình cũng đã tìm tòi rất là lâu nay và mình rất muốn chia sẻ với cả mọi người. Mình tin rằng nó cũng là một trong những cái cách để mà mình có thể tận hưởng cuộc sống cách nó trọn vẹn như bây giờ ở cái độ tuổi U35 này. Trong cái video lần trước ấy thì mình cũng có chia sẻ với mọi người về cái cách mà mình ngâm chanh mật ong này. Có khá bạn mọi người đã làm theo và có nhắn tin lại cho mình. Mình rất là vui khi mà mình nhận được tin nhắn của mọi người. Trong cái video ngày hôm nay ấy, thì mình cũng sẽ chia sẻ với mọi người những cái mà mình hay uống trong một ngày để cho mọi người có thể tham khảo luôn. Mọi người cũng hỏi mình về cái cách mà mình bảo quản cái hũ chanh mật ong này. Thì như mình nên là mình sẽ cất nó ở trong cái ngăn mát của tủ lạnh. Và mỗi lần mà mình cho chanh vào đây thì mình thường sẽ chỉ cho từ 1 đến 2 trái chanh thôi, cắt lát thật là mỏng. Và mỗi lần mình uống thì mình đều cho thêm 1-2 lát chanh vào trong cái cốc của mình luôn. Vì vậy khi mà mình hết chanh thì mình sẽ tiếp thêm chanh vào, hoặc là mật ong hết thì mình cũng sẽ tiếp thêm mật ong vào, cứ như vậy thôi. Và cái hũ này thì nếu như mọi người bảo quản trong tủ lạnh ngăn mát thì có thể là bảo quản từ 3 cho đến 6 tháng. Nếu như mà kiểu mọi người thấy cái tình trạng cái chanh ở trong này nó bị quắt quá thì mọi người có thể vớt chanh ra cũng được. Chủ đề mà ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người đấy chính là sự cân bằng giữa tính nữ và tính nam. Nghe thì có vẻ rất là trừu tượng, thế nhưng mà thực ra thì nó luôn hiện diện mỗi ngày. Từ cái cách mà mọi người phản ứng trong mọi mối quan hệ cho đến cái cách mà mình chăm sóc bản thân hay là làm việc và yêu thương. Ở độ tuổi này thì mình không còn bị quấn theo những cái định kiến như là phụ nữ thì phải dịu dàng, hay ngược lại là phải mạnh mẽ độc lập thì mới gọi là thành công. Khi mà mình đã hiểu rằng là trong cơ thể mình lúc nào cũng tồn tại hai cái nguồn năng lượng, đó là tính nữ và tính nam. Nếu như mà tính nữ đại diện cho những cái như là mềm mại, trực giác, yêu thương, thì tính nam sẽ thể hiện cho những cái như là lý trí này, hành động, kiểm soát. Và tất cả nó đều có giá trị. Cái điều quan trọng đấy là mình phải nhận diện được là khi nào thì mình cần sử dụng đến cái nguồn năng lượng nào. Và quan trọng hơn nữa đấy là mình cần phải biết cách cân bằng được hai cái nguồn năng lượng này. Và mọi người có tin được không, đây chính là cái chiếc chìa khóa để cho mình có một cái cuộc sống nó nhẹ nhàng hơn và mọi thứ trong cuộc sống của mình nó cũng vận hành một cách trơn tru hơn. Hôm nay mình cũng sẽ dành nguyên ra một ngày để làm những cái việc rất là đơn giản, thế nhưng mà nó đã trở thành cái thói quen để cho mình nuôi dưỡng tính nữ từ bên ngoài cho đến bên trong.
Bây giờ thì mình sẽ ép nước ép cần tây với cả táo xanh để mà uống bổ sung thêm năng lượng trước khi mà mình tập. Thực ra thì dạo gần đây mình bắt đầu thay đổi một cái thói quen của mình, đấy là thay vì việc là mình nạp caffeine vào buổi sáng trước khi mà mình tập thì mình sẽ uống nước ép cần tây với cả táo xanh. Hôm nay nhà mình lại hết chanh vàng cho nên là mình không cho vào được. Nhưng mà nếu như mọi người có chanh vàng, mọi người cho thêm một vài ít giọt chanh vàng vào đây thôi thì nó cũng ngon lên rất là nhiều lần. Bình thường là sau khi mà tập thì mình mới ăn sáng. Thì trong cái nước ép cần tây này thì nó sẽ bổ sung cho mình nước và khoáng cũng như là enzyme tự nhiên. Nó sẽ giúp cho mình có thêm năng lượng một cách rất là tự nhiên thôi mà không cần phải nạp vào caffeine vào người. Cũng có một cái giai đoạn mình nghĩ là khi mà mình đã có gia đình và có con rồi thì chắc chắn là cái quỹ thời gian mà mình dành cho bản thân mình nó sẽ không còn được nhiều như trước nữa. Và mình nghĩ là mình cần phải hy sinh thay vì việc là đòi hỏi. Nhưng mà khi mình nhận ra là nếu như mình không thể tự chăm sóc tốt cho chính bản thân mình thì mình cũng đâu có thể chăm sóc cho những người xung quanh một cách tốt nhất được, đúng không? Thay vì cái việc mà mình than thở thiếu thời gian thì mình sẽ tìm cách sắp xếp lại. Bởi nếu như mà mình đã thực sự muốn yêu thương bản thân thì mình sẽ tìm cách chứ không phải là tìm lý do. Ở độ tuổi U35 thì mình không còn quá khắt khe đánh giá về hình thể của bản thân nhiều như trước nữa. Mình hiểu rằng là cơ thể của mình thì cũng sẽ có lúc như thế này, lúc như thế kia. Quan trọng là mình phải lắng nghe và mình đi tìm giải pháp. Tập thể dục với mình bây giờ thì nó không còn có một cái mục đích duy nhất đấy là giảm cân, mà còn để duy trì trạng thái tinh thần và năng lượng tốt nhất cho mỗi ngày. Ăn uống cũng là một cái yếu tố rất là quan trọng để cho mình có thể phát triển và nuôi dưỡng tính nữ từ bên trong. Mọi người cũng đừng có bỏ qua cái vấn đề này nhé. Vì tính nữ của mình thì nó không chỉ đơn thuần là năng lượng cảm xúc, mà ở phụ nữ thì nó còn bị ảnh hưởng bởi nội tiết tố và hormone nữa. Sau khi mà ăn sáng xong thì mình sẽ uống những cái viên uống bổ sung, ví dụ như là các loại vitamin hoặc là omega 3 các thứ ấy, thì nó sẽ phát huy tốt nhất khi mà mọi người vừa mới ăn xong. Đấy là mà mình up lên trên Instagram của mình cái khay thuốc của mình ấy, thế là mọi người hỏi mình rất là nhiều về những cái loại viên uống mà bây giờ mình đang bổ sung cho cơ thể. Đây thực sự là những cái viên uống mà mình thấy nó rất là tốt cho cơ thể của mình, đặc biệt là đối với các phụ nữ. Trước tiên là mình sẽ nói với mọi người đấy là tùy vào những cái giai đoạn trong năm cũng như là độ tuổi thì mình sẽ bổ sung những cái viên uống cần thiết. Cái gì nó nhiều quá nó cũng không tốt, cho nên là mọi người hãy cân nhắc tùy vào cái tình trạng của mọi người cũng như là sức khỏe của mọi người. Không phải là ngay ở đâu đấy mọi người nói là cái này tốt lắm, cái này đang kiểu hot lắm thì mọi người bổ sung nha. Cho nên là hãy tìm hiểu kỹ trước khi mà dung nạp bất cứ cái thứ gì vào trong cơ thể nhé. Tại thì ở trong này của mình đang có mấy cái viên này là viên omega 3. Omega 3 ấy thì thường là mình cũng sẽ uống khoảng độ tầm 6 tháng thôi. Bây giờ ấy thì gần như là trong tuần của mình đến phải khoảng 2/3 bữa cơm, bữa ăn của gia đình mình là đều có bổ sung thêm cá. Cho nên là mình cũng sẽ uống omega 3 trong một cái thời gian nhất định trong năm thôi. Thì cái omega 3 của mình uống nó có cái dạng viên như thế này. Cứ mỗi ngày mình sẽ uống từ 2 cho đến 4 viên và tùy vào cái nhu cầu cơ thể của mình cần thiết. Như mình thì mình vừa có chia sẻ đấy là mình vẫn có cái chế độ ăn mà nạp đầy đủ omega 3, cho nên là mình sẽ chỉ bổ sung thêm 2 viên vào mỗi buổi sáng thôi. Cái việc mà mình chia cái viên uống của mình mỗi ngày vào theo mỗi cữ như này nó cũng rất là tiện. Tiếp theo mình sẽ uống vitamin A. Cái này là mình mua hồi mà mình đi sinh. Hộp này cũng là hộp thứ 2 rồi, thì nó cũng là một cái viên trong cái viên nén như thế này. Cái này thì mỗi một buổi sáng mình cũng sẽ uống 2 viên luôn. Cái này thì sẽ rất là tốt cho mắt, và đặc biệt là những bạn nào mà mọi người kiểu hay phải tiếp xúc với ánh sáng xanh nhiều, ngồi làm việc với cả máy vi tính nhiều. Cái viên uống cuối cùng nữa, cái viên uống này mình rất là muốn chia sẻ kỹ với mọi người. Đây là cái viên uống Xuân Nữ. Cái viên uống này nó sẽ giúp cho mình có thể cải thiện cái vấn đề nội tiết tố ở phụ nữ. Mình có đọc một cái thông tin đấy là theo cái thống kê của Hội Phụ Nữ Việt Nam thì có đến 80% phụ nữ Việt Nam vẫn không biết là mình đang bị suy giảm nội tiết tố. Bản thân mình thôi, nhưng cái năm mà trước U30 ấy, thì mình cũng không có quá quan tâm đến cái vấn đề nội tiết tố ở phụ nữ đâu. Nếu như mà mọi người hay gặp những cái vấn đề như là mọi người bị rối loạn kinh nguyệt này, không đều này, hoặc là mọi người hay bị đau bụng trước kỳ kinh, hoặc là đến cái thời kỳ mà rớt râu đấy mọi người hay bị kiểu bốc hỏa, bị nóng trong người, rất là dễ kiểu bị cáu bẩn ấy, hoặc là nếu như mà mọi người bị gặp những cái vấn đề như là hay bị lên mụn mà không rõ là nguyên nhân từ đâu, kể cả là mọi người không có sử dụng những cái mỹ phẩm lạ, hoặc là mọi người cũng không có ăn uống cái gì nóng nhưng mà cứ bị lên mụn thôi, thì đấy có thể là vấn đề của nội tiết tố. Trong nội tiết tố của phụ nữ ấy, thì có một cái hormone mà mình nghĩ cái hormone này mọi người nghe cũng rất là quen này, đấy là estrogen, và nó cũng đóng một cái vai trò rất
rất là quan trọng trong cái việc mà mình duy trì được cái tính nữ ở người phụ nữ. Cho nên là cái này nếu như mà có điều kiện thì mọi người hãy cố gắng tìm hiểu, tại vì chỉ khi mà mọi người hiểu rồi thì mọi người mới thấy được cái tầm quan trọng của nó và mọi người sẽ chú ý đến nó hơn. Còn cái viên uống này thì là một cái viên uống mà sẽ giúp cho mình có thể là bổ sung và cân bằng được cái nội tiết tố của phụ nữ, giảm những cái tình trạng như là bị bốc hỏa này, hoặc là những cái vấn đề nó rất là cơ bản như là tình trạng lão hóa này đấy, hoặc là da dẻ của mình hay bị lên mụn thì nó cũng sẽ giải quyết những cái vấn đề luôn, kể cả là vấn đề bị rụng tóc nữa. Cái viên uống xuân nữ này thì nó là một cái thực phẩm bảo vệ sức khỏe đến từ VBO Pharco. Nếu như mọi người có quan tâm và tìm đọc về những cái hãng đông nam dược Việt Nam thì VBO Pharco là một trong những cái hãng đông nam dược đang tiên phong trong cái ngành chăm sóc sức khỏe làm đẹp bằng thảo dược tự nhiên. Và đặc biệt là mình rất là ấn tượng với cái là họ phát triển dựa trên những cái yếu tố y học cổ truyền và dựa trên những cái tính chất, những cái thể trạng của người phụ nữ châu Á, đặc biệt là người phụ nữ Việt Nam. Và một cái nữa thì mình thấy là cái giá thành của cái này nó cũng không quá là cao đâu, mọi người có thể mua và duy trì uống liên tục cũng được. Khi mà mình tìm đến cái sản phẩm này thì họ có nói là chỉ sau 10 ngày thôi là mình sẽ thấy ngay được cái kết quả. Như cái giao diện hiện tại thì mình đang không có make up, mình chỉ có một chút son với cả một chút dưỡng má hồng ở đây, thì trộm vía là mình thấy cũng không có bị mụn hay là như thế nào đấy. Mình chỉ hay bị mụn khi mà mình đến kỳ thôi, thì khi mà mình uống cái này mình thấy là nó cũng giảm đáng kể nha. Mỗi một ngày thì mình sẽ uống 2 lần, mỗi lần là 3 viên, cũng là uống sau khi ăn luôn. Đấy, hộp này thì mình đã uống cũng phải đến tầm độ 2/3 rồi. Thực ra thì ở cái độ tuổi U35 thì mình cũng biết rằng là sẽ bắt đầu phải đối diện với những cái vấn đề kiểu lão hóa ấy, các thứ rồi, và mình không có trốn tránh hay là mình không có cố gắng là lấp liếm nó đi. Nhưng mà mình nghĩ rằng là cái vấn đề tuổi tác thì đôi khi nó không chỉ thể hiện qua những cái nếp nhăn hay là những cái dấu hiệu ở trên mặt đâu, mà nó còn thể hiện qua cả cái tính cách, cái tâm sinh lý của mình từ bên trong nữa. Cho nên là nếu như mà mình đã cải thiện được những cái tâm sinh lý của mình rồi thì đôi khi là nhìn vẻ ngoài trông như là U35 thôi, nhưng mà cái tính khí của mình nó vẫn ở độ tuổi 20 mấy thì nó cũng sẽ giúp cho mình nó trẻ trung hơn rất là nhiều. Đây, cái thuốc của mình, cái viên uống này thì mình thấy nó hơi bị to một tí, nhưng mà tại vì sắp tới mình cũng sẽ phải đi công tác dài ngày cho nên là mình sẽ sắp tới đây để mình mang đi luôn. Nếu như bạn nào mà quan tâm thì mình cũng sẽ để link gian hàng chính hãng của VBO Pharco ở dưới phần mô tả để cho mọi người có thể tham khảo nhé. Hôm trước mình có mua 2 cái giá này để mà mình lắp thêm ở trong cái phòng tắm của mình để mình để thêm dầu gội với cả sữa tắm ấy. Hồi trước những cái việc như thế này thì mình sẽ chọn cách là mình tự mày mò và làm luôn, thay vì việc là nhờ tới chồng. Tại vì mình nghĩ đơn giản là những cái gì mà mình tự làm được thì mình sẽ làm luôn cho nhanh và mình không muốn phiền đến ai. Nhưng mà vô tình thì những cái điều như thế nhỏ nhặt thôi, nhưng mà mình cũng có thể làm mất đi cái cơ hội để cho người bạn đời của mình được thể hiện cái sự quan tâm và thể hiện cái tính nam của họ. Trong những năm gần đây thì mình thấy cái chủ đề tính nam và tính nữ được mọi người bàn luận ở trên mạng xã hội rất là nhiều. Có rất là nhiều những cái quan điểm được đưa ra, nhưng mà hơn hết bao giờ thì mình cảm thấy rằng cái năng lượng tính nữ nó đang được đề cao hơn cả. Có rất là nhiều người phụ nữ chỉ tập trung vào cái việc nâng cao năng lượng tính nữ, đấy là sự dịu dàng, yêu thương, cảm xúc. Đấy là một cái điều kiện rất là cần. Thế nhưng mà thực tế thì khi mà mình đã có gia đình, mình đã có con và mình có cả một cái sự nghiệp riêng thì mình nhận ra là tính nam nó cũng rất là quan trọng. Nó là thứ mà sẽ giúp cho mình có thể giữ vững được cái cuộc sống tinh thần của mình mỗi ngày. Mặc dù là mình hiểu là phụ nữ không cần phải mạnh mẽ quá như là đàn ông, thế nhưng mà mình cần đủ mạnh để mà không đánh mất chính mình trong tình yêu, trong công việc và trong chính ngôi nhà của mình. Và mình tin là sức mạnh đó nằm ở chỗ là mình biết yêu, biết giữ và biết chọn điều gì là đủ. Chiều ngày hôm nay thì mình sẽ rủ bố Kiên làm cái này, nó là kiểu đất sét tự khô ấy mọi người, để mà mình đốt trầm hương. Nó có nhiều màu à? Cái loại trà mà mình uống đấy chính là trà hoa đậu biếc. Một cái tác dụng của trà hoa đậu biếc đấy là nó sẽ giúp cho mình an thần và dễ ngủ hơn rất là nhiều. Mọi người chỉ cần dùng khoảng độ tầm 3 đến 5 gram trà. Ví dụ như mình thì mình sẽ chỉ uống một cữ thôi. Cái trà này thì cái hương vị của nó rất là dễ uống. Nếu mà mọi người không uống được nóng ấy, thì mọi người có thể pha hơi mát mát một tí, uống cũng dễ uống hơn rất là nhiều.
Khi mà mình bắt đầu tập trung nhiều hơn cho bản thân và cân bằng cái năng lượng tính nữ và tính nam thì mình nhận ra một cái sự thay đổi rõ ràng trong các cái mối quan hệ, đặc biệt là đối với chồng và với con. Nếu như trước đây cái suy nghĩ của mình là sự quan tâm phải là cho đi, thì bây giờ mình thực hiện nó bằng cách là mình lan tỏa. Thay vì kiểm soát thì mình sẽ lắng nghe nhiều hơn. Từ đấy mà cái mối quan hệ vợ chồng mình cũng trở nên hài hòa, gắn bó và đầy sự tôn trọng. Đối với con cái thì thay vì hy sinh thì mình sẽ chọn cùng nhau đồng hành. Vì mình tin rằng khi mà mình trở thành một người mẹ biết lắng nghe và thể hiện sự yêu thương chính mình thì con của mình cũng sẽ bị ảnh hưởng cái điều đó rất là nhiều. Con cái thì không phải lúc nào cũng chỉ cần được dạy mà còn cần được cảm nhận nữa. Cảm nhận rằng là mình có một người mẹ rất là hạnh phúc, đầy yêu thương và biết chăm sóc bản thân, biết tận hưởng cuộc sống. Thì khi đó mình tin chắc rằng là con của mình cũng sẽ lớn lên trong một cái môi trường tràn đầy năng lượng tích cực. Thế nên là thay vì việc suy nghĩ cho mọi người quá nhiều thì hãy tập suy nghĩ cho bản thân của mình trước tiên nhé mọi người. Và từ đó thì cuộc sống của mình sẽ nhẹ nhàng hơn và mọi thứ sẽ vận hành một cách trơn tru hơn. Cảm ơn mọi người đã xem hết video ngày hôm nay. Và nếu như mọi người đã xem đến đây rồi thì hãy để lại cho mình một biểu tượng mà mọi người nghĩ đến bây giờ nhé.